Xin chào bạn, hiện mình đang ở đây khoảng 4 ngày 3 đêm tại tu viện này. Và trong suốt cả thời gian này mình sẽ không ăn cái gì hết. Mình sẽ chỉ uống nước trắng thôi. Trước hết mình phải làm rõ là cái tu viện này không có nguồn cung cấp thức ăn, mà người ta được cấp thức ăn ở đây, họ phục vụ rất tốt. Thậm chí là ngay gần đây có một cái cau người ta có thể ra đó mua đồ ăn được. Nghĩa là mình nhịn ăn không phải là do ở đây không có đồ ăn cho mình. Vấn đề con người hiện giờ không phải là thiếu đồ ăn ấy, mà ngược lại người ta có quá dư thừa đồ ăn, và cái thói háo ăn của người ta là một cái vấn đề lớn. Để thực hiện cho 4 cái ngày nhịn ăn này thì trước đó mình đã chuẩn bị cả một tuần trước, chuẩn bị về tinh thần, về thể chất. Trong suốt cái tuần đó mình đã giảm cái lượng thức ăn xuống rất nhiều. Mình chỉ ăn một bữa mỗi ngày và có thể 1-2 bữa phụ với hoa quả, nhưng mà rất ít hoa quả thôi. Và đồ ăn của mình là đồ ăn chay, nó đảm bảo dinh dưỡng nhưng mà nó không phải là những thứ mà nó rất hợp khẩu vị ấy. Nghĩa là mình làm như thế vừa để cho cái cơ thể của mình nó thích ứng dần dần với cái việc mà 4 ngày này mình sẽ không ăn uống gì. Đặc biệt đó là để cho mình không có cái cảm giác quá thèm đồ ăn, cơ thể nó không quá kêu gào đòi thức ăn. Đồng thời những cái thức ăn vặt như bánh kẹo, đồ ngọt mình cai hết. Còn chuẩn bị về tinh thần thì chủ yếu là những cái mệt mỏi của mình chủ yếu đến từ công việc mà. Và vì thế ở chỗ làm mình đã phải cố gắng để giữ cho cái tâm trạng của mình được bình ổn nhất, tâm trạng được hài hòa, không được cáu gắt với đồng nghiệp, dĩ hòa vi quý, giảm thiểu những cái áp lực của công việc. Việc làm đến đâu thì đến, việc làm không hết thì để cho cái khác làm. Nghĩa là mình đã siêng năng cả năm nay rồi đấy, và để dành một tuần cho mình một tuần làm việc nó hơi vô tri một tí cũng không sao đâu. Điều kiện sinh hoạt ở trong tu viện này có thể nói là lý tưởng nhất để người ta thực hiện việc nhịn ăn dài ngày. Bởi vì riêng cái việc nhịn ăn nó đã giúp cho cơ thể được thanh lọc rồi, và cái việc người ta thiền định liên tục cả ngày nữa, nó lại giúp cái quá trình thanh lọc cơ thể, thanh lọc tâm trí, tinh thần diễn ra càng mạnh mẽ hơn. Và trong cái việc thiền định ấy, ở đây người ta cũng không phải làm công việc nặng nhọc gì nhiều, và cái việc thiền định nhiều nó giúp người ta tiếp nhận được năng lượng prana, cái sinh lực mà nuôi dưỡng cơ thể. Mình không cổ suý rằng bạn hãy cũng thực hiện nhịn ăn dài ngày như mình. Nếu như bạn không được trang bị đủ kiến thức về nó, bạn chưa được chuẩn bị sẵn về tâm lý, về tinh thần để thực hiện một cái phương pháp chữa lành cổ xưa này ấy, thì bạn hãy đừng nên làm nó. Bạn có thể tìm đọc những cuốn sách tác giả viết về chủ đề này, hay là tìm trên mạng những cái trang mạng uy tín nói về điều này ấy, thì bạn sẽ tìm thấy được hàng ngàn lợi ích của việc nhịn ăn đối với cơ thể, về tâm trí, về tinh thần, về tâm linh. Mình sẽ không muốn lặp lại điều đó ở đây, bởi vì lặp lại cái điều người khác đã nói nó rất nhàm chán ấy. Hơn nữa cũng hãy xét xem cái hoàn cảnh riêng của bạn. Bạn có đang làm những công việc chân tay rất nặng nhọc hay không, rất lao lực hay không? Bạn có vấn đề bệnh lý nền về sức khỏe hay không? Có những trường hợp cần phải tham khảo ý kiến của những người có chuyên gia thì mới quyết định xem có nên nhịn ăn hay không ấy. Và hai nữa là cái vấn đề tâm lý tinh thần của bạn có đang ổn định hay không. Nếu như bạn có những cái sự lo sợ, hoang mang, lo lắng về cái việc mình không ăn uống gì ấy, thì nó khá là có hại. Bởi vì khi mình không ăn, cơ thể đã không tiếp nhận chất dinh dưỡng vào rồi, mà bạn lại còn có cái tâm lý không ổn đấy nữa, thì giống như là cơ thể lại tiết ra độc tố nữa. Thời xưa thế hệ trước các cụ có thể nhịn ăn tới 1 tháng, 3 tháng hay thậm chí là 8 tháng, 1 năm. Nhưng mà với con người ở thời đại công nghiệp hiện giờ ấy, mình nghĩ là họ không còn có sức, họ yếu hơn rất nhiều ấy. Họ không thể thực hiện được những đợt nhịn ăn rất dài ngày như thế. Bởi vì mọi người bị đầu độc với những cái thức ăn có nhiều chất bảo quản, có nhiều hóa chất, hay là với cái lối sống thiếu vận động nữa, mà con người trở nên yếu ớt hơn rất nhiều. Hãy tưởng tượng thôi, nếu người ta chỉ cần 1 tháng nhịn ăn là cái đó đã có thể có một trí óc của một nhà đại tư tưởng gia, của một triết gia rồi. Và bản thân mình cũng là một con người yếu đuối, một sản phẩm của cái thời đại công nghiệp hiện giờ.
Vì thế mà trước khi để thực hiện đợt nhịn ăn dài ngày này, mình đã phải chuẩn bị trước một tuần, có thời gian chuẩn bị cho cơ thể nó được thích ứng dần dần. Chứ nếu vẫn cái thói quen ăn uống cũ như trước của mình ấy, mà mình đùng một cái mình nhịn ăn dài ngày luôn, nó rất không tốt. Nó giống như việc là người ta đang đứng ở trên ngọn núi cao và thả một cái hòn đá rất to xuống, và hòn đá nó sẽ lăn với tốc độ rất là mạnh, rất nhanh, rất mất kiểm soát xuống, nghe có vẻ khá là nguy hiểm ấy. Và có thể vào cái cách thức đó mình cũng có thể dễ bỏ cuộc nữa. Đợt nhịn ăn đợt này nó như là một cuộc thử nghiệm của mình thôi. Nếu như mình thấy nó khả thi, mình thấy nó đem lại hiệu quả tốt, thì trong tất cả những lần đi tu viện tiếp theo, cái đợt 3-4 ngày này ấy, mình sẽ vẫn tiếp tục thực hiện nhịn ăn tiếp. Thực ra thì trong một năm mình sẽ có mặt xuất hiện tại một vài tu viện khác nhau. Mình đi với những nhóm khác nhau nữa, có những nhóm họ tổ chức cho những đối tượng riêng, những chương trình riêng, tất cả đều là thành viên của SIF thôi. Và cái nhóm đi tu viện đợt này ấy, thì một năm là họ tổ chức 2 lần, nghĩa là có thể sau này mỗi năm mình sẽ có 2 đợt nhịn ăn như thế này nữa. Nó cũng khá là nhỏ, thực ra 4 ngày nó không nhiều. Rõ ràng mình không phải là người giỏi tiết kiệm tiền cho lắm rồi. Cái này là chuyên mục về nhịn ăn, nhưng mà tại vì cái tiêu đề của video này nó còn nói đến từ tu viện, vì thế mình sẽ nói vòng vèo sang một chút nữa về chủ đề này. Cái việc mà mình tham gia nhiều khóa tu viện nhỏ lẻ như thế này ấy, nó cũng là một thứ gì đó cũng khá là tốn kém ấy, tốn thời gian, tốn tiền, công sức nữa. Có thể sẽ có một người ở góc nhìn khác, người ta sẽ cho rằng mình là đứa rất là lãng phí, mình làm cái việc vô bổ. Còn đối với bản thân mình ấy, thì mình cảm giác những cái người họ nói điều đó ấy, là họ có tầm nhìn khá là hạn hẹp và thiển cận. Mình sẽ làm một cái video khác nói về những cái lợi ích tuyệt vời của việc thiền định, hay là của việc theo luyện một cái phương pháp thiền định, phương pháp yoga bậc cao, phương pháp cao cấp ấy. Còn như ở đây mình vẫn muốn nói rằng cái việc mà mình tham gia những khóa tu thiền, mình dành cả ngày 7-8 tiếng cho việc thiền định, mình tạm có những ngày tách biệt khỏi cái cuộc sống đời thường bình thường ấy, nó là cái việc mà mình đang giúp mình có thể rút ngắn lại những kiếp luân hồi của mình ở trên trái đất này. Khi người ta càng nhanh chóng hoàn thiện tâm linh tinh thần của mình hơn, thì người ta sẽ càng nhanh tốt nghiệp được cái môi trường ở thế giới vật chất này hơn, để người ta tiến tới những cái cảnh giới cao hơn và để học những cái bài học cao hơn ấy. Hay ngay cả việc người ta quá quyền luyến tài sản vật chất, người ta còn muốn tích trữ của cải thêm nữa. Một người háu ăn hay lúc nào cũng thèm thuồng đồ ăn ngon, thì cái việc đó nó là thứ ràng buộc, thứ kéo chân người ta lại ở cái thế giới vật chất này. Như đã nói, việc thiền định sẽ giúp một người có thể rút ngắn lại rất nhiều những kiếp đời tiến hóa dài dằng dẵng. Nhưng quan trọng là khi mà mình đã bỏ thời gian đầu tư công sức vào đó ấy, thì mình phải thực hiện nó nghiêm túc, là làm đến nơi đến chốn. Nếu mà chỉ làm nửa vời thôi ấy, mình chỉ thiền định nửa vời thôi, thì cái công sức của mình bỏ ra ấy, nó chỉ là vô nghĩa. Nó chỉ giống như là mình đang thực hiện một cuộc dạo chơi xa xỉ mà thôi. Quan trọng nữa đó là bạn phải tìm ra một phương pháp, một con đường tu tập mà nó đem lại được hiệu quả cao nhất, tác dụng mạnh nhất, và có thể đưa người ta tới cái con đường, tới giác ngộ giải thoát một cách nhanh nhất. Thời điểm mình quay video này là mình đang ở ngày nhịn ăn thứ 2 rồi, nhưng mình vẫn muốn kể về ngày hôm qua có chuyện gì xảy ra ấy. Hôm qua mình có đợt đói mạnh nhất, kéo dài nhất vào khoảng lúc 4 giờ chiều. Lúc đó bụng khá là cồn cào và kéo dài khoảng 30 phút, khá là dài đấy. Có thể do lúc đó mình đang ngồi xe ô tô nữa, cho nên là cái vùng bụng bị tác động nhiều, cho nên mình có cảm giác đói kéo dài chăng. Có lẽ phần lớn mọi người sẽ bỏ cuộc ở cái thời điểm đó, thời điểm ngày đầu tiên đó. Khi mà sau khi thời gian 30 phút ở đó trôi qua đi ấy, thì mình cảm giác bình thường trở lại. Ăn thì vẫn có chút thèm ăn đấy, nhưng mà không có cảm giác quá đói nữa.
tâm trí không phải lúc nào chỉ có muốn ăn nữa. Để nói về cái hiện tượng này ấy, thì những bậc thầy chuyên về phương pháp nhịn ăn chữa lành họ gọi đó là cơn đói xả, nghĩa là nó xảy đến là do cái thói quen ăn uống của mình, do mình ăn uống nhiều và khi đấy ấy, cái cơ thể của mình nó quen cái thói quen đó rồi, cho nên là nó phản ứng đòi đồ ăn. Chứ thực ra ấy, thì đấy chỉ là cảm giác ấy, chứ còn cái cơ thể này nó không phải là quá thiếu thốn, quá cần thiết đồ ăn như thế, nó vẫn đủ chất dinh dưỡng. Vì thế gọi là hiện tượng đói giả, nghĩa là cái cơ thể này thực chất nó không phải đói mà nó chỉ là cảm giác mà thôi. Còn tuy nhiên với một người khác, cũng là một nhà chữa lành khác có hơi hướng về thần học một chút, thì họ có cái sự lý giải khác. Đó là một nhà chữa lành khá nổi tiếng và khá là thành công ấy. Và ông cho rằng khi mà cơ thể lâu không được cho đồ ăn thì chúng ta cảm giác đói cồn cào, đúng không? Và vẫn không được cho đồ ăn thì cái tuyến thượng thận tiết ra adrenaline, và cái chất này nó tác dụng làm cho nó cảm giác như là cho mình cảm giác được lấp đầy cơn đói ấy. Làm cho mình không còn cảm giác đói nữa, mình sẽ cảm thấy được dễ chịu hơn. Đó là cái chức năng của cái adrenaline đó. Và cứ như thế, khi mà nó được tiết ra chất đấy, mình không còn cảm giác muốn ăn nữa, và cho tới một cái cơn đói dạ tiếp theo nữa thì cái chất đó lại tiếp tục được tiết ra nữa. Và ông đó cho rằng khi mà cơ thể tiết ra liên tục và quá nhiều cái chất adrenaline đó, nó không tốt cho cơ thể, nó hại gan, hại máu, không tốt cho con người ấy. Vì thế mà ông đấy không đồng ý với cái phương pháp nhịn ăn chữa lành dài ngày này. Nghe có vẻ khá là thuyết phục đấy. Và mình thì đứng giữa hai bên đều là những nhà chữa lành rất thành công, họ rất xuất chúng ấy. Nhưng mà họ lại có những quan điểm không thống nhất với nhau. Vì thế mà mình phải chọn lựa dựa vào cái cảm quan, dựa vào trực giác của mình nữa, và mình chọn cái phương pháp chữa lành nhịn ăn kéo dài. Nó cũng là con đường mà Đức Phật, Chúa Giêsu đã lựa chọn, hay là những cái nhà giác ngộ tâm linh, những nhà thiền định, họ cũng lựa chọn con đường đó để phát triển, để chữa lành. Giờ đây mình đang ở gần cuối ngày nhịn ăn thứ 2. Trong cả ngày hôm nay thì có những cái cơn đói xả nhỏ lẻ xuất hiện rồi biến mất, xuất hiện rồi biến mất. Tuy nhiên mình không có cảm giác đói nó quá là cồn cào, không có bị run chân run tay, không cảm giác bị kiệt sức. Tại vì dù sao ở trong tu viện này mình cũng không có quá nhiều hoạt động thể chất mà, không có quá nhiều hoạt động thể chất mạnh. Mình có đợt đói lên lúc mạnh nhất vào lúc khoảng 10 giờ sáng. Lúc đó mình vẫn đang trong giờ thiền định, và nó chỉ kéo dài khoảng 15 phút thôi, ít hơn rất nhiều so với hôm qua. Cũng có lúc mình có cảm giác thèm ăn nhưng mà nó vẫn ở ngưỡng chịu đựng được. Đặc biệt là hôm nay mình thấy da mặt mình nó bị hồng hào lên ấy, không biết tại sao, hơi nóng hơi hồng hào lên, hay có thể là do mình đang quay trước ống kính cho nên mình nghĩ như thế. Mình sẽ quan sát cho ngày mai nó có còn hồng hồng như thế nữa không nhé. Hôm nay là ngày nhịn ăn thứ 3 của mình. Trước hết mình nói một chút về cái trải nghiệm của mình vào tối hôm qua, tối ngày thứ 2. Lúc đó mình có cơn đói ập tới, nó không quá cồn cào mạnh lắm nhưng mà nó cứ âm ỉ như sóng ngầm ấy, nó làm mình phiền nhiễu một chút lúc mình thiền định. Và buổi thiền định buổi tối và cho tới tận lúc trước khi đi ngủ, mình vẫn còn bị cơn đói nó hành hạ một chút. Lúc đó mình phải lúc nằm trên giường mình tập những kỹ thuật thiền định mà mình đã được dạy, và để nó giúp mình đưa vào giấc ngủ từ lúc nào không biết. Cái bài tập thiền định đó nó giúp mình tĩnh tâm lại ấy, để không bị cái cảm giác đói nó hành hạ, không bị cảm giác đói phát điên rồ lên. Thời điểm mình đang nói hiện giờ đây là mình đang ở gần cuối ngày thứ 3 nhịn ăn. Lúc buổi sáng sớm hôm nay, sau khi ngủ dậy, mình cảm thấy người hơi lạ đi một chút, cảm thấy chân tay yếu hẳn đi. Và mình có sự lo sợ là nếu mà sang tiếp tới ngày thứ 4 có lẽ mình phải nhờ người dìu mình mới đi nổi mất. Rồi mình tự nhiên nhớ ra điều là hóa ra mình có bị chứng huyết áp thấp bẩm sinh mà. Tự nhiên trước đây mình quên bẵng đi. Có thể cái lý do đấy
nó khiến cho sức chịu đựng của mình, nó ảnh hưởng đến sức chịu đựng của mình ấy. Tuy nhiên mình vẫn cố lê lết tới buổi thiền buổi sáng để xem coi là sau buổi thiền đó nó sẽ như thế nào thì mình mới tính tiếp được. Phần lớn mọi người sẽ bỏ cuộc ở cái thời điểm, cái giai đoạn như kiểu vậy. Lúc này cần phải có tâm trí vững vàng. Ví dụ mình có những suy nghĩ tiêu cực như là mình chẳng còn sức lực nữa, mình toi mất, thì bằng cái suy nghĩ đấy mình có thể quỵ xuống bất kỳ lúc nào cũng được. Bởi vì đừng có đánh giá thấp sức mạnh của tâm trí mà. Ở trong phiên thiền mình không có lặp đi lặp lại những cái lời cầu nguyện kiểu như xin hãy ban cho con sức mạnh, xin hãy ban cho con nội lực. Mình không lặp lại cái điều đó, bởi vì làm thế nó chỉ nhấn mạnh hoặc là nó khơi dậy cái sự sợ hãi bên trong mình mà thôi. Mình vẫn thực hiện những bài tập thiền, những kỹ thuật thiền mà mình đã học theo lối thông thường thôi. Và càng tập trung thiền bao nhiêu thì mình càng tiếp nhận được nhiều năng lượng bấy nhiêu. Sau buổi thiền mình cảm giác cơ thể của mình đã được dần dần hồi phục lên rất tốt. Cho tới lúc hiện giờ mình đang nói đây là đang ở cuối ngày thứ 3 và mình cảm thấy trạng thái cơ thể gần như bình thường, không có vấn đề gì hết. Hôm nay mình có ra cửa hàng mua nước ấy, và ở cửa hàng người ta bày biện tất nhiên là vô số đồ ăn rồi. Tuy nhiên thật lòng mà nói, mình không có bị cảm giác bị hấp dẫn, bị cám dỗ quá lớn bởi đồ ăn. Mình chế ngự được cái sự gọi mời của đồ ăn ấy. Mình tự thấy mình thực hiện cái điều đó rất tốt. Và đến giờ mình rất muốn trải nghiệm tiếp theo ngày thứ 4 sẽ như thế nào. Giờ là thời điểm cuối chuỗi 4 ngày nhịn ăn của mình. Mình đã trở về nhà rồi. Bữa ăn trở lại đầu tiên rất quan trọng. Nếu làm sai cách, nó sẽ phá hủy phần lớn hiệu quả nhịn ăn trước đó. Nó chỉ nên bắt đầu bằng một lượng nhỏ thôi để cơ thể thích ứng dần trở lại với thức ăn. Phổ biến nhất là cháo loãng. Còn mình, ngày hôm đó mình trở về vào lúc khá muộn so với dự kiến. Mình vì mệt mỏi và buồn ngủ sau chuyến đi đường dài nên sẽ không định nấu gì cả, chỉ ăn nhẹ lót dạ rồi đi ngủ thôi, và ăn theo kiểu nhà có gì ăn nấy. Một chút xoài, ngũ cốc và hoa quả khô. Quả xoài đó không biết tại sao nó chua quá so với bình thường nhé. Xin lỗi xoài, nhưng tôi không thể ăn thêm miếng thứ hai được. Còn sang đến hoa quả khô, thứ ăn vặt mình hay ăn trước đây, thì nay vị nó ngọt một cách kỳ dị không thể thầm nổi. Lúc đấy mình mới hiểu, không phải đồ ăn có vấn đề mà là do vị giác của mình đang tạm thời thay đổi. Cuối cùng, cái vị ngọt lợ còn đọng lại ở cổ họng khiến mình có cảm giác chỉ muốn nôn hết ra những thứ mình đã ăn. Mình tự cảm thấy mình đã làm rất tốt trong 4 ngày qua rồi, nhưng không ngờ lại có đoạn kết lãng xẹt như thế này. Thôi coi như một bài học, lần sau mình sẽ chỉ bắt đầu bằng một bát cháo trắng thôi.